Bé tạ ơn Chúa. Chúa ngự ở nơi rất cao, cao hơn cả những vì sao trên trời. Nhưng Ngài thông biết mọi nơi, Ngài biết cả bé vui chơi dưới này, biết bé mải miết vui vầy, không chăm chỉ học cãi lời mẹ cha. Chúa ban tình thương bao la, Ngài luôn thăm hỏi gần xa dãi bầy. Chúa ơi cho bé phân bày, ăn năn xưng tội xin Ngài xót thương. Chúa là đấng thật lạ thường, từ bi bác ái bé nương cậy Ngài. Bé có lỗi làm điều sai, Chúa không trách phạt mà Ngài bảo ban. Khi bé gặp sự nguy nan, Ngài ra tay cứu bình an về nhà. Bé xin dâng Chúa bài ca, ngợi khen cứu Chúa, Ngài là Chúa con. Đấng chậm giận mau xót thương, Chúa là ánh sáng con đường của con.